dạn bước xuống đi. Em sẽ đỡ anh. Được rồi. Anh bước xuống đây. Hy vọng anh không quan anh. Linh ơi, đạp thế nào? Anh chưa bao giờ đạp. Dễ lắm anh Will ạ. Anh chỉ cần đạp lên rồi đạp xuống là thuyền sẽ chạy thôi. Có vẻ dễ. Mình thử luôn xem nào. The Chuk Bak Lake is one of the most popular sites in Ba Dinh district of Hanoi. Chuk Bak Lake is next to the West Lake, only separated by Thanh Niên Street. This site is loved by young Hanoians. The swan boat riding service is favored by many young couples during their dates. Couples can hang out together, enjoy the fresh air and the beautiful landscapes in the open waters. Anh đã đáp được rồi. Chúng ta thử đáp ra đằng kia đi. Đúng rồi, ở đây có nhiều món ăn ngon lắm. Mình đến đó rồi đi lên và ăn nhé. Chắc chắn rồi. Linh ơi, em bước lên thoải mái đi. Bây giờ đến lúc anh giúp em. Anh Will ơi, mình đi vào đây ăn phở cuốn nhé. Ăn thôi. Phở cuốn or noodle roll is a dish made from phở. The big sheet of white rice noodle rolled with beef, fresh lettuce, herbs and egg. The dipping sauce is a little bit sweet, sour and salty, with green papaya topping the flavor up. So what do you think? Will did have an interesting date, didn't he? So let's get back to the lesson. In the conversation, we can see the combination of verbs and directional adverbs of vào, ra, lên, xuống, used quite often by Will and Linh. Anh Will, mạnh dạn bước xuống đi. Được rồi. Anh bước xuống đây. Dễ lắm anh Will ạ. Anh chỉ cần đạp lên rồi đạp xuống là thuyền sẽ chạy thôi. Chúng ta thử đáp ra đằng kia đi. Linh ơi, em bước lên thoải mái đi. Anh Will ơi, mình đi vào đây ăn phở cuốn nhé. To better understand the direction of the action and how to use adverbs of direction ra, vào, lên, xuống, please check these diagrams. Please remember, if you move from a narrow space to a wilder space, we use verb ra. Chúng ta thử đáp ra đằng kia đi. But on contrary, if you move from a wild space to a narrower space, we use verb vào. Anh Will ơi, mình đi vào đây ăn phở cuốn nhé. From a low place to a higher place, we use a verb lên. Linh ơi, em bước lên thoải mái đi. But if you move down from a high place to a lower place, we use verb xuống.
Được rồi. Anh bước xuống đây. There's no better way to remember today's structures than doing some exercises. Let's now do it. Look at the picture, find the verb and appropriate directional adverb of ra, vào, lên, xuống. So in this first picture, you see the girl is running up the stair. Which adverb will you use? Our answer is chạy lên. And now you see the guy is jumping off the cliff. And their answer is nhảy xuống. And now the boy opens the door to get into the house. And the right answer is đi vào. And finally, in this last picture, we use chạy ra as the boy is running out of the school gate. Now for one more time, let's review the structure and adverbs of direction before saying goodbye. Adverbs of direction lên, xuống, ra, vào are words that describe the course of an activity. Structure: verb followed by ra, vào, lên, xuống. Chúc các bạn luôn có một tình yêu đẹp, luôn vui vẻ trong cuộc sống. Chào tạm biệt. And that is the end of this episode of Xin Chào Vietnam. We hope you have an interesting time with us and learn new things and new structures. And that's it for now. Thanks for your time and goodbye.